Trong vùng nước lạnh, nơi nhiệt độ thường xuống dưới 15 độ C, mỗi chuyển động đều tiêu tốn năng lượng. Một cú tăng tốc kéo dài vài giây ở đây không chỉ là nỗ lực cơ bắp, nó là một khoản chi sinh tồn. Và nếu thất bại, cái giá không chỉ là một bữa ăn bỏ lỡ, mà có thể là nhiều ngày mất cân bằng năng lượng trong một môi trường không cho phép sai lầm lặp lại quá nhiều lần. Ở độ sâu vài chục mét, ánh sáng mặt trời chỉ còn là một lớp sáng mở phía trên. Nước lạnh làm cơ thể vận động chậm lại, và khi phải tăng tốc đột ngột, cơ bắp buộc phải hoạt động hết công suất trong thời gian ngắn, một trạng thái không thể duy trì lâu. Thế nhưng, một trong những hành vi săn mồi ấn tượng nhất của cá mập trắng lại đi theo một hướng nghe có vẻ nghịch lý. Chúng không săn bằng cách rượt đuổi kéo dài. Trong môi trường mà truy đuổi liên tục đồng nghĩa với tiêu hao năng lượng liên tục, cá mập trắng thường chọn chờ đợi. Chúng lặng lẽ di chuyển bên dưới, thu hẹp khoảng cách, đợi điều kiện đủ, rồi bùng nổ trong vài giây ngắn ngủi từ phía dưới mặt nước. Vì sao một loài có khả năng bơi mạnh mẽ lại không chọn chiến lược truy đuổi, và phía sau cú lao kéo dài chỉ vài giây đó thực chất là bao nhiêu lớp ràng buộc sinh lý, môi trường và xác suất đang cùng lúc hội tụ. Cá mập trắng sở hữu cơ chế trao đổi nhiệt ngược dòng, một hệ thống mạch máu cho phép giữ lại phần lớn nhiệt sinh ra từ cơ bắp. Nhờ đó, nhiệt độ cơ vận động của chúng cao hơn môi trường xung quanh. Chúng là loài nội nhiệt vùng, có khả năng giữ ấm cục bộ cho cơ và nội tạng. Điều này giúp duy trì lực co cơ mạnh mẽ trong nước lạnh, nhưng lợi thế này không miễn phí. Duy trì nhiệt độ cơ cao hơn môi trường đòi hỏi năng lượng chuyển hóa nền cao hơn một số loài cá khác. Trong nước lạnh, trao đổi chất không thể bị lãng phí, không có nhiều cơ hội sai lầm. Khi cá mập trắng lao thẳng lên từ độ sâu khoảng 30 mét, nó phải tăng tốc toàn lực trong vài giây ngắn ngủi. Để đạt được tốc độ đó, cá mập phải dồn toàn bộ lực vào những nhóm cơ tạo bùng nổ trong thời gian ngắn. Chúng giúp tạo ra tốc rất mạnh, nhưng chỉ duy trì được trong vài giây. Khi dùng hết công suất, cơ thể sẽ nhanh chóng mệt đi và cần thời gian để hồi lại. Vì vậy sau mỗi cú lao, cá mập thường lặn xuống, bơi chậm lại và phục hồi. Vì vậy, nó không thể liên tục thực hiện những cú bùng nổ giống hệt nhau ngay lập tức. Mỗi một cú lao không chỉ là một hành động, nó là một cam kết sinh lý tạm thời. Nếu thành công, phần thưởng rất lớn. Và để hiểu vì sao cú lao đó đáng để đánh cược, cần nhìn vào con mồi mà cá mập trắng nhắm tới ở những vùng nước này. Tại những khu vực như biển Island, mục tiêu chính của cá mập trắng là hải cẩu. Hải cẩu mang lớp mỡ dày giàu năng lượng, nguồn calo đậm đặc trong môi trường lạnh. Một cá thể trưởng thành có thể cung cấp đủ năng lượng để bù lại chi phí trao đổi chất trong nhiều ngày. Vì vậy, nếu cố lao thành công, phần thưởng rất lớn. Nhưng nếu thất bại, năng lượng đã tiêu hao không thể lấy lại ngay, và cơ thể cần thời gian để hồi phục trước khi có thể thử săn lại. Trong hệ thống này, câu hỏi không phải là có săn được hay không, mà là xác suất thành công có đủ cao để đáng để đánh cược hay không. Chiến lược lao thẳng đứng không thể tồn tại nếu không có điều kiện không gian phù hợp, trước hết là độ sâu. Cá mập cần đủ quãng đường để tăng tốc đến vận tốc tối ưu trước khi chạm mục tiêu. Độ sâu tối ưu không cố định, nhưng cần đủ để hoàn tất pha gia tốc hiệu quả trước khi tiếp cận con mồi. Tiếp theo là ánh sáng. Khi nhìn từ dưới lên, mặt nước trở thành nền sáng, sinh vật gần bề mặt hiện lên như một hình bóng tối tương phản. Điều này tạo lợi thế thị giác cho kẻ săn mồi phía dưới. Ngược lại, hải cẩu thường tập trung quan sát phía trước và ngang tầm mắt. Góc nhìn xuống dưới không phải lúc nào cũng được ưu tiên. Chỉ một khác biệt nhỏ về góc nhìn cũng có thể tạo ra lợi thế, và trong vài giây ngắn ngủi trước cú lao, lợi thế đó có thể quyết định kết quả của cuộc săn. Khi ra khơi kiếm ăn, hải cẩu phải bơi qua một dải nước sâu. Với cá mập trắng, đặc biệt là ở những điểm săn mồi như quanh biển Island, hải cẩu con là mục tiêu béo bở. Chúng nhỏ hơn, chậm hơn và ít kinh nghiệm hơn. Vì vậy, quãng bơi từ bãi đá ra vùng kiếm ăn trở thành hành lang rủi ro. Đó là nơi cá mập tập trung phục kích, nhất là vào mùa sinh sản, khi số lượng hải cẩu con rời bờ tăng đột biến. Điều này có nghĩa, cá mập không chỉ tối ưu hóa từng cú lao, chúng còn tối ưu hóa thời điểm xuất hiện. Mỗi cú vọt khỏi mặt nước tốn rất nhiều năng lượng. Nếu xác suất bắt được hải cẩu đủ cao, phần năng lượng thu về sẽ lớn hơn phần đã tiêu tốn. Khi đó chiến lược vẫn có lời. Nhưng nếu tỷ lệ thành công giảm xuống trong một thời gian dài
chi phí bắt đầu vượt quá lợi ích, chiến lược mất hiệu quả. Vì vậy, không phải mọi cá mập trắng đều thực hiện kiểu săn mồi này, nó chỉ tồn tại ở nơi xác suất đủ cao để bù chi phí. Đây không phải hành vi ngẫu hứng, nó phụ thuộc trực tiếp vào cán cân giữa năng lượng bỏ ra và khả năng thành công khi săn mồi. Dưới tầng nước sâu, cá mập không vội vàng, nó di chuyển với tốc độ vừa phải, đủ để giữ vị trí trong vùng tối và tiếp cận từ bên dưới mà không tạo nhiễu động đáng chú ý. Khi phát hiện hải cẩu phía trên, nó bắt đầu rút ngắn khoảng cách một cách kiểm soát, nhịp bơi vẫn ổn định, không bứt tốc ngay. Vì tăng tốc quá sớm có thể làm lộ tín hiệu trong nước. Chỉ khi con mồi nằm đúng phía trên và ở trong tầm tối ưu, cá mập mới dồn lực, tốc độ tăng vọt, cơ thể dựng thẳng theo phương gần như thẳng đứng và toàn bộ khối lượng được đẩy lên phía mặt nước bằng một chuỗi đập đuôi mạnh liên tiếp. Từ khoảnh khắc bắt đầu tăng tốc toàn lực, quyết định gần như đã được khóa lại, khối lượng lớn tạo ra quán tính đáng kể, khiến khả năng đổi hướng trong tích tắc trở nên rất hạn chế. Nếu hải cẩu đổi hướng vào giây cuối, biên độ điều chỉnh không còn nhiều. Hoặc cú tấn công trúng đích, hoặc nó trượt qua khoảng trống. Cơ thể phá vỡ mặt nước, kéo theo cột nước bắn tung lên không trung, toàn bộ pha lao chỉ diễn ra trong vài giây ngắn ngủi, nhưng mức tiêu hao năng lượng thì không hề nhỏ. Sau cú lao, cá mập không thể lập tức tấn công lần nữa. Cú bứt tốc vừa rồi tiêu tốn rất nhiều năng lượng và khiến cơ bắp hoạt động ở mức gần như tối đa. Nó cần thời gian để giảm nhịp tim, ổn định lại hơi thở và phục hồi sức. Khi một cú lao thất bại, cá mập không chỉ mất năng lượng. Con hải cẩu vừa thoát có thể trở nên cảnh giác hơn, cả đàn có thể đổi hướng bơi hoặc tránh khu vực đó trong một thời gian. Điều đó đồng nghĩa với việc cơ hội tiếp theo không còn dễ dàng như trước. Ngoài ra, cú lao với tốc độ cao cũng mang rủi ro va chạm với mặt nước hoặc với chính cơ thể con mồi. Dù chấn thương nghiêm trọng không phổ biến, rủi ro vẫn tồn tại. Vì chiến lược này không dựa vào nhiều lần thử, mỗi lần hụt đều có tác động lớn. Mất sức, mất thời điểm, và có thể mất luôn lợi thế bất ngờ. Khi cá mập trắng vọt lên mặt nước, người ta thường chỉ nhìn thấy sức mạnh và tốc độ. Nhưng phía dưới mặt nước là cả một chuỗi điều kiện ràng buộc, nhiệt độ nước ảnh hưởng đến chuyển hóa, mức tiêu hao năng lượng khi bơi, cách ánh sáng tạo ra vùng tối để ẩn mình, chu kỳ di chuyển của hải cẩu, xác suất thành công của mỗi cú lao và cái giá phải trả nếu thất bại. Trong môi trường đó, mỗi lần tăng tốc đều tiêu tốn tài nguyên sinh tồn, không phải cứ di chuyển nhiều hơn là sống sót tốt hơn. Điều quyết định không nằm ở việc ra đòn liên tục, mà ở việc chọn đúng thời điểm, khi điều kiện đủ thuận lợi để xác suất nghiêng về phía mình. Cú vọt khỏi mặt nước chỉ kéo dài vài giây, nhưng khả năng thực hiện nó đúng lúc là kết quả của quá trình chọn lọc kéo dài qua nhiều thế hệ. Vị thế của cá mập trắng không được duy trì bằng sức mạnh thuần túy, mà bằng việc chỉ ra đòn khi cán cân năng lượng và xác suất còn đứng về phía nó.